Trong đoạn video FPV này, chúng ta được chứng kiến một trận đánh nổi bật của quân Nga tại chiến trường Ukraine. Đây là cuộc áp sát Chiến Hào, nơi các tổ chiến đấu Nga đã triển khai chiến thuật bao vây từ nhiều hướng, tận dụng địa hình để tiến gần một cách an toàn. Với sự phối hợp nhịp nhàng, từng nhóm lính Nga tiếp cận Chiến Hào. Khi đến đủ gần, họ bất ngờ tung lựu đạn, tạo ra vụ nổ lớn, khói đen cuồn cuộn bốc lên. Sức ép mạnh mẽ khiến các binh sĩ Ukraine rơi vào tình thế hoảng loạn. Trong tình huống bị áp đảo, binh sĩ Ukraine đã buộc phải đầu hàng, chấp nhận trở thành tù binh. Cuộc tấn công diễn ra nhanh chóng, dứt khoát và đầy quyết liệt, thể hiện khả năng tổ chức và sức mạnh chiến đấu của các đơn vị Nga.